Dạ em xin chào quý anh chị. Ở video hôm trước thì em có quay qua mấy cái chậu rau mồng tơi tím của em. Thì có nhiều anh chị thích và muốn em chia sẻ cái cách trồng rau mồng tơi. Vì vậy video ngày hôm nay em xin chia sẻ cách trồng rau mồng tơi từ khi ươm hạt cho đến khi thu hoạch luôn ha. Quý anh chị nào chuẩn bị trồng hay là còn bỡ ngỡ gì đó thì xem hết video này của em là làm được ngay thôi. Thật ra thì rau mồng tơi trồng rất là dễ ạ. Trước mặt quý anh chị đây là bịch hạt giống mồng tơi. Đây là em chọn giống mồng tơi lá lớn nha. Em có chuẩn bị một cái thùng xốp có đục lỗ ở phía bên dưới đáy thùng để chuẩn bị em ươm hạt. Bây giờ chúng ta sẽ cho đất vào thùng để ươm hạt nha. Đất này là đất sạch em mua về, sau đó em sàng sơ qua để loại bỏ các cái cục to đi. Chỉ còn lại là đất mịn thôi. Sau đó thì em sẽ trộn thêm vào một ít xơ dừa và một ít tro, giúp cho đất của chúng ta giữ ẩm tốt hơn và mịn hơn. Quý anh chị muốn biết rõ cái cách làm này thì có thể xem những cái video trước của em có chia sẻ cái cách mà mình làm đất để mình ươm hạt rồi đó. Ở trên kênh của em có nha. Sau khi tưới cho đất ướt đẫm hết bề mặt thì em sẽ tạo các cái lỗ như vậy nè để chuẩn bị mình ươm hạt xuống. Rồi bây giờ sẽ lấy hạt giống ra xong rồi cho xuống cái lỗ mình vừa tạo nha. Quý anh chị lưu ý là chúng ta đừng cái tạo cái lỗ ươm hạt này quá sâu. Chiều sâu mà thích hợp thì khoảng từ 5 cho đến 10 mm thôi ha. Khoảng gần 1 cm đó, để cho cái hạt của chúng ta khi mà nó nứt mầm á, thì nó dễ ngoi lên mặt đất hơn. Khi chúng ta tạo lỗ sâu quá thì hạt nó ngoi lên khó, có thể nó sẽ dẫn đến là bị chết mầm đó quý anh chị. Quá trình ươm hạt đơn giản như vậy thôi. Sau khi cho hạt xuống, chúng ta lắp cái lỗ lại và tưới ẩm qua một lần nữa là xong ha. Như vậy thì cây con sẽ mọc lên thôi, không cần phải đi mua cây giống ở ngoài tiệm cho nó mắc tiền nha quý anh chị. Và đây là chậu mồng tơi của em sau 5 ngày ươm hạt đây ạ. Có những cây mồng tơi con đầu tiên đã mọc lên rồi nè. Một vài vị trí cũng chưa mọc, nhưng mà có một vài vị trí như mấy anh chị thấy là đã mọc lên rồi ha. Và đây là những cây mồng tơi của em được 21 ngày tuổi. Chúng ta ươm hạt được 21 ngày rồi đó anh chị. Đó, bây giờ cây lên được khá là nhiều lá rồi nè. Mỗi cây lên được 3 đến 4 cặp lá rồi đó, thấy không? Hôm nay là cây đã đủ lớn để chúng ta bứng cây ra ngoài chậu để chúng ta trồng rồi ha. Ở đây em có chuẩn bị 4 cái thùng nhựa để trồng rau mồng tơi vào ha. Thùng nhựa này thì có bề rộng miệng là khoảng 1 gang tay. Chiều cao cũng vậy, khoảng 1 gang tay là 20 cm đó ha. Bây giờ em sẽ đục lỗ thoát nước ở dưới cái đáy thùng như thế này để trồng cây rau mồng tơi vào. Mồng tơi là loại rau khá dễ trồng, không kén chậu, không kén đất. Chỉ cần cái chậu nhựa nhỏ như vậy thôi, chúng ta trồng rau vào thì rau vẫn phát triển rất là tốt. Rất thích hợp cho chúng ta trồng ở sân thượng, trồng ở ban công, trồng ở phố, tại vì không gian của chúng ta không có nhiều ha. Đôi khi chỉ cần vài chậu kiểng nhỏ thôi là chúng ta có thể trồng và có rau sạch để ăn rồi nè. Dạ rồi, bây giờ em sẽ cho đất trồng vào chậu nha. Đất trồng này là em trộn 3 phần đất sạch với 1 phần xơ dừa, 1 phần tro, 1 phần trấu và 0,5 phần phân hữu cơ nha. Quý anh chị muốn xem chi tiết cái cách trộn đất trồng này á thì có thể xem lại cái video trước của em đã có chia sẻ rất rõ cái cách trộn đất và cũng chia sẻ cái quá trình mà em làm luôn. Còn ở video này thì em sẽ nói nhanh qua để cho quý anh chị có thể nắm được ha. Bây giờ bứng cây con trồng qua chậu thôi nào. Chúng ta bứng sao mà hạn chế ảnh hưởng đến rễ càng ít càng tốt nha. Như vậy thì cây của chúng ta nó sẽ dễ phục hồi hơn. Đứt rễ cũng được không sao, hoặc là bể bầu đất cũng được không sao hết, cây nó vẫn sống bình thường. Nhưng mà như vậy thì cây nó sẽ chậm phục hồi hơn một tí xíu thôi anh chị. Đến đây nhiều anh chị sẽ thắc mắc tại sao chúng ta không ươm hạt trực tiếp vào cái chậu trồng luôn, mà chúng ta lại ươm vào một cái thùng hay là một cái chậu nhỏ rồi sau đó chúng ta mới bứng ra. Bất cứ chúng ta trồng cây gì cũng vậy, khi mà chúng ta ươm hạt thẳng vào cái chậu trồng luôn á thì nó có hai cái vấn đề khó anh chị ha. Một là cái chậu trồng nó quá to, khi chúng ta tưới nước hay gì đó thì chúng ta phải tưới đều hết cái chậu thì nó cũng tốn kém nè. Cái thứ hai mà cái này là quan trọng nè anh chị, đó là chúng ta khó xử lý về nước, về độ ẩm cũng như là về thời tiết ha.
Khi chúng ta tập trung vào một cái chậu nhỏ như vậy á, thì khi mà trời có mưa nè, hay là có nắng nhiều quá, thì chúng ta có thể bê cái chậu cây, cái chậu của chúng ta đó, chúng ta để vào trong mát, hay là chúng ta che nó lại, nó cũng dễ hơn. Còn khi chúng ta trồng vào cái chậu trồng á, thì đâu phải ai cũng trồng vào chậu nhỏ đâu. Có khi trồng vào cái thùng lớn, cái chậu lớn, thì lúc đó ví dụ như trời nắng hay là trời mưa bất ngờ á, thì chúng ta khó xử lý hơn nhiều. Cho nên thường thì khi chúng ta cây con, chúng ta sẽ vào một cái chậu nhỏ, cây con nó khá là yếu, để chúng ta bảo quản nó, chúng ta chăm sóc nó dễ dàng hơn. Khi cây lớn và đủ cứng cáp rồi thì đó chúng ta mới bứng ra những cái chậu lớn chúng ta trồng. Như vậy thì nó mới đảm bảo đó anh chị ạ. Như cái chậu mà em đang cho đất vào đây nè, đây là một cái chậu tuy nó không có to lắm, nhưng mà là em xây bằng gạch, cho nên là em không có di chuyển được. Nếu mà cây con vào đây á, là có nắng hay có mưa bất ngờ thì chúng ta rất là khó xử lý ha. Dạ rồi, thì mấy cái cây hồi nãy á, thì em trồng vào cái chậu nhựa để cho quý anh chị thấy á, là cây mồng tơi này khá là dễ trồng. Trồng trong chậu nhựa nhỏ xíu thì nó vẫn phát triển được. Những cây còn dư còn lại á, thì bây giờ em sẽ bứng và em trồng nó vào cái chậu này ha. Dù trồng trong chậu nhỏ hay là trong chậu lớn thì cái quy trình nó vẫn vậy thôi anh chị. Đầu tiên là chúng ta cho đất vào chậu, sau đó thì cẩn thận bứng cây con trồng vào. Chúng ta ém đất xung quanh gốc cây con cho nó vững vững một chút xíu. Cuối cùng là chúng ta sẽ tưới nước cho nó ướt đẫm hết đất ở trong chậu qua một lượt, như vậy là xong ha. Chúng ta bứng cây con mà có bầu như vậy á, thì nắng không cần che, mưa cũng không cần đỡ quý anh chị, cây con nó rất vững. Lỡ mà quý anh chị bứng cái cây con ra mà nó bị bể cái bầu đất đi ha, thì khi mà trời nắng thiệt là gắt á, thì quý anh chị kiếm gì đó quý anh chị che sơ lại giùm cho em vài ba ngày ha. Rồi chúng ta lấy cây đũa hay là cây que gì đó cắm gần gốc, xong rồi buộc cây con vào. Như vậy thì khi tưới hoặc là khi trời mưa thì chúng ta cũng không có sợ là nó ảnh hưởng, nó lây cái bộ rễ đâu ha. Và đây là mấy chậu mồng tơi của em sau 31 ngày hạt nè quý anh chị. Nếu tính từ lúc bứng ra là đúng 10 ngày ha. Cây hôm nay đã bén rễ, phát triển lá xanh mướt nè anh chị thấy không? Bắt đầu có dấu hiệu ra được những cái chồi nách nè. Em thấy có vài bình luận quý anh chị nói là trồng rau mồng tơi sao nó dày thòn ra được ít lá đúng không? Nó có nhú chồi nhưng mà nó không có lớn được. Như trên màn hình quý anh chị thấy thì những cái chồi nó đã nhú ra rồi đúng không? Nhưng mà muốn nó lớn lên, nó phát triển mạnh á, thì quý anh chị phải làm một điều quan trọng cho em. Đó chính là chúng ta phải ngắt ngọn cây mồng tơi nha. Vì chỉ khi ngắt ngọn thì nó mới kích thích những cái chồi nách này phát triển anh chị ạ. Quý anh chị có biết đây là gì không? Đây là một loại phân bón rất tốt dành cho rau sạch của chúng ta đó nha. Đây chính là nước vo gạo đó anh chị. Hầu như cái phân bón này thì nhà nào cũng có hết á. Khi vo gạo nấu cơm, chúng ta làm xiên lấy cái thau hứng cái nước vo gạo này lại để đem tưới cho rau. Mà không những rau đâu, tưới cho bất cứ cái cây gì nó cũng tốt hết anh chị ạ. Như em nè, khi vo gạo nấu cơm, em thường xuyên để dành nước vo gạo lại để tưới cho các cây, rau trong vườn. Như vậy sẽ giúp những cây rau trong vườn của mình phát triển tốt hơn ha. Dạ rồi, bây giờ em bắt đầu đi ngắt ngọn những cây rau mồng tơi đây. Thì ngắt ngọn cũng đơn giản thôi quý anh chị. Quý anh chị dùng cái đầu móng tay của mình đó, bấm nhẹ cho em, bỏ cho em khoảng tầm 1 đến 2 cái lá đầu tiên ở trên ngọn thôi. Như vậy là ok rồi đó. Đó, mọi người xem trên video cách em làm và mọi người làm theo. Rất dễ thôi à. Và trước mặt quý anh chị là những chậu mồng tơi của em từ khi hạt đến bây giờ là 37 ngày. Tính từ lúc chúng ta bứng cây trồng vào chậu là 16 ngày. Và từ khi mà em ngắt ngọn cây mồng tơi đến nay là được 6 ngày rồi ha. Mọi người có thấy là cây mồng tơi hôm nay nó phát triển nhìn đã không? Lá nào lá nấy to tướng luôn nè. Như ban đầu em nói, đây là giống mồng tơi lá lớn ha, nên lá nào lá nấy rất là to. Những cái chồi ngay vị trí nách lá thì nó cũng bắt đầu phát triển mạnh rồi nè. Trong suốt quá trình trồng á, thì ngoại trừ tưới nước vo gạo ở nhà sẵn có thì em không bón thêm bất cứ một cái loại phân nào hết ha. Tại vì khi chúng ta trộn đất để trồng rau mồng tơi á, thì trong đất đã có trộn thêm phân bón rồi, cho nên là trong quá trình trồng không có bón thêm phân. Rau mồng tơi cũng là một trong những loại rau mà khá ít bị sâu bệnh, cho nên là cũng không cần phải xịt thuốc phòng hay xịt thuốc trừ bệnh, thuốc trừ sâu gì hết anh chị ạ. Dạ rồi, hôm nay em sẽ tiến hành thu hoạch những cái lá to.
những cái lá ở dưới gần gốc để cho gia đình sử dụng trước ha. Và khi chúng ta thu hoạch, chúng ta cắt những cái lá lớn ở phía dưới gốc đi á, thì chất dinh dưỡng nó sẽ dồn hết lên trên ngọn. Nó sẽ nuôi những cái chồi, những cái nách lá mới ra, giúp cho những cái chồi, những cái lá này lớn nhanh hơn. Rồi chúng ta lại có thu hoạch tiếp. Cứ như vậy ha anh chị. Tạm thời ở giai đoạn này á, thì em vẫn chưa bổ sung thêm phân bón cho cây. Tại vì em thấy cây vẫn còn đang sung sức và vẫn còn đủ chất dinh dưỡng để phát triển tiếp ha. Tùy vào tình trạng cây của nhà quý anh chị mà chúng ta cân đối, chúng ta bổ sung thêm phân cho phù hợp. Nếu chúng ta thấy cây chậm phát triển, lá hơi vàng thì có thể bón thêm phân sau khi thu hoạch ha. Nếu chăm bón tốt thì cứ 10 ngày đến nửa tháng, cây rau mồng tơi sẽ cho chúng ta thu hoạch một lần. Và chúng ta thu hoạch được như vậy rất là nhiều lần đó anh chị. Dạ rồi, thì em đã chia sẻ đến quý anh chị cái quá trình em trồng cây rau mồng tơi từ khi ươm hạt cho đến khi thu hoạch. Có bất cứ vấn đề gì thắc mắc, quý anh chị cứ để lại bình luận phía bên dưới, em sẽ giải đáp nha. Tạm biệt, hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Đừng quên ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ em nha. Cảm ơn quý anh chị rất nhiều.